Rồi các bạn và mọi người cùng xem luôn nha. Con DC 93 nha các bạn. Đang cắt đồng này ở bên cờ đỏ Thới Lai nha mọi người. Rồi cắt lúa đẹp thơm nha anh em ơi. Nó này hai bồn gì vậy? Cơ sở đại lợi chết chưa. Đồng trên này thì không giống như ở Kiên Giang nha các bạn. Trên này khô nứt nẻ đất hết trơn, cắt lúa thả vào dục bao xuống đất không nè. Còn bên Kiên Giang thì đồng mất tải không anh em ơi. Máy còn mới với ta. Còn làm nó rồi một bên nữa các bạn. Có cái trục nhiều lắm. Wow, để bật trục rồi. Tiêu ơi. Chưa vô hàm chứ hàm mới cắt. Máy này đa số là máy chạy đồng lên Gò Đỏ không nha các bạn. Đồng nhà thì cũng ít máy. Này đại lợi này ở đâu ta? Trên kia cắt chừng một lam thì nó rồi một bên đây.
chạy. Con này nó cũng gom khác với mấy con DC70 với 100 rồi nha các bạn. Cái thùng này như nó bít luôn mà tháo không được gì đâu. Bên đây thì máy kéo nè, biết đang sửa gì không biết. Đất đây cũng hơi xa lắm nha. Vô thì nó hơi gung, mong các bạn thông cảm nha. Thôi cho mày.